Trên này lạnh lắm anh em nhá. Miền Bắc này rất là lạnh luôn. Nhưng mà mái ác thì lúc nào nó vẫn ác. Mình quay anh em xem này. Sương mù như thế này luôn nhá. Lạnh cực kỳ luôn. Mái rất là đẹp nhá, hộ chiến nhá. 3 mùa lông. Mùa lông năm nay nữa là 3 mùa nhá. Hộ chiến ok. Tùy mỗi lúc mỗi nơi, mỗi địa hình luôn.